Này làm sao? Vỡ kính. Không biết khách đập cái gì vào này. Nhựa này, tai vặn ốc gãy hết này. Cái này không biết là màn nó còn sống không. Đấy là vẫn lên đấy. Ôi thủ chết cả hiển thị đi. Chết hết. Bỏ. Con này thay cả vỏ nhựa, vỏ nhôm để cho khách này. Mặt nhôm này cong vứt hết, không nắn đâu. Trước hết thay vỏ nhựa, thay hết cả toàn bộ mặt này, cảm ứng này, mặt hiển thị này, mặt nhôm này. Đấy. Mai sẽ thay hết cho các bác. Mai sẽ thay